Tin hay không á thì có thể là tùy thuộc vào các bạn nha. Nhưng mà nếu như hiện tại con các bạn chỉ đang ăn được vài ba món lèo tèo, ví dụ như là cơm trắng, bánh mì không, cháo trắng, mì, trứng, hoặc cũng có thể chỉ là một vài những cái loại trái cây thôi. Mặc dù đó là các bạn đã cố gắng nấu rất là nhiều những món ăn, rất nhiều công thức, các bạn làm rất nhiều hình thù dễ thương, rồi các bạn cũng cố gắng trộn một ít thịt, một ít rau rất là cẩn thận vào trong cái món ăn của con, nhưng mà con vẫn phát hiện và con lè ra ngay lập tức á, thì mình tin rằng là cái video này là dành cho các bạn. Bởi vì đó là con của mình cũng đã trải qua một cái khoảng thời gian dài như vậy. Nhưng mà hiện tại thì con mình đã trở thành một trong những bạn nhỏ mà có thể ăn đa dạng nhất ở trong lớp, trừ một số những cái món con dị ứng, ví dụ như là cá hồi thôi. Cho nên đó là mình đã từng ở vị trí của các bạn, mình đã làm được, và mình cũng hy vọng rằng đó là những cái kinh nghiệm của mình nó không có thể giúp ích được cho các bạn giống như nó đã giúp ích được cho mình. Nếu như nhìn vào cái tình huống hiện tại á, mà các bạn nghĩ rằng là con chỉ đang ăn được vài ba món là do con kén ăn, hay là do con bướng bỉnh, con không chịu ăn, thì trong video này mình sẽ đưa ra cho các bạn một cái góc nhìn hoàn toàn khác. Đó là có thể là con không hề kén ăn theo cách mà người lớn tụi mình vẫn thường nghĩ. Bởi vì có một cái bí mật sinh học và thần kinh giác quan, nó có thể giải thích được lý do là tại sao mà trong rất nhiều tình huống và trong rất nhiều những món con từng ăn mà con chỉ chọn đi chọn lại có vài ba món quen thuộc như vậy. Và khi hiểu được cái bí mật này á, thì các bạn có thể mở rộng thực đơn, các bạn có thể mở rộng cái số lượng cái món ăn của con từ 5 món tăng lên thành 10 món, 20 món, hoặc thậm chí đó là nhiều hơn như vậy nữa. Và đặc biệt quan trọng đó là các bạn không cần ép buộc con ăn bất kỳ một cái thìa thức ăn nào hết. Đầu tiên thì mình sẽ giải mã cho các bạn đó là tại sao con chỉ chọn một nhóm những cái thực phẩm nào đó, và tại sao con thường có xu hướng từ chối một số những cái nhóm thực phẩm khác dù là mới hay là con đã từng thử qua. Để giải thích được cái điều này á, thì ban đầu mình sẽ lựa chọn một cái câu hỏi khác mà nó sẽ dễ trả lời hơn. Đó là đối với những bé mà thường ăn được ít đa dạng á, thì các con sẽ thường lựa chọn những cái món như là tinh bột trắng, như là cơm, như là bún, như là cháo, hoặc có thể là mì, hoặc cũng có thể đó là món trứng, thay vì đó là những món gọi là một loại rau nào đó, hay là một loại thịt nào đó, hoặc là một loại cá nào đó. Và một cái đáp án rất là dễ được tìm thấy đó là các bạn có thể nhìn vào cái tháp nhu cầu của Maslow. Một trong những cái nhu cầu mà cả người lớn và trẻ con đều rất là cần, đặc biệt đó là đối với trẻ dưới 3 tuổi, đó là cái nhu cầu về cái mặt an toàn. Khi mà nói về cái bữa ăn thì nói về cái nhu cầu an toàn nó sẽ có rất là nhiều mặt, ví dụ như là mặt cảm xúc, mặt giác quan, rất là nhiều những cái mặt khác. Thì ở đây á, mình chỉ đề cập về cái mặt giác quan, về cái mặt cảm nhận của con thôi ha. Khi mà chúng ta xét ở cái mặt tiến hóa sinh học á, thì cái sự thận trọng này của con là một cái cơ chế tự vệ rất là kỳ diệu. Bởi vì từ xưa thì loài người chúng ta đã sống ở ngoài tự nhiên, và trẻ nhỏ đến tuổi biết đi thì có một cái phản xạ rất là bản năng, đó là có thể cảnh giác với những thứ có màu sắc lạ, có những cái vị lạ, để tránh được những cái độc tố và những cái điều nguy hiểm cho con. Và đến đây thì mình cũng giải thích được là tại sao những cái loại như là tinh bột trắng từ cơm, mì, phở hay là trứng thì các con sẽ dễ dàng chịu chấp nhận hơn. Đó là bởi vì các con thấy rằng những cái nhóm này nè nó sẽ an toàn hơn. Nó an toàn hơn đó các bạn, đó là bởi vì nó có cái tính ổn định, nói chung là nó bền vững hơn. Tại vì sao? Tại vì là cái hạt cơm thì khi nào nó cũng dẻo như vậy, hay là mì khi nào nó cũng mềm như vậy, trứng khi nào nó cũng mịn như vậy. Gần như là nó có kết cấu, nó có mùi vị rất là đồng nhất với nhau trong những lần mà con thử. Bởi vì con thấy nó dễ đoán, cho nên cái giác quan của con cảm nhận được rằng cái món này nó an toàn. Chính vì vậy mà con sẽ có thường xu hướng chọn những cái món đó hơn. Còn ngược lại với những món như là rau, như là thịt đó, thì các bạn sẽ thấy rằng thịt thì sẽ có hôm đó là nó có mùi này, nó có mùi kia, nó có vị này, nó có vị kia. Hoặc là có hôm thì nó cứng, có hôm thì nó dai, có hôm thì nó mềm. Rau thì cũng có loại thì ngọt, cũng có hôm thì đắng. Hoặc là đối với trái cà chua này chẳng hạn các bạn, một số em bé rất là thích. Bởi vì có một số bé sẽ rất thích cái kiểu cái cảm giác những cái món gì mà nó nhiều nước thì có thể các con thích. Nhưng một số những bé khác khi mà mới vừa cắn vào tự nhiên nước chảy trong đó rất là nhiều sẽ làm cho các con bị hết hồn. Và cái mặt giác quan của những bé nhạy cảm á, thì các con sẽ cảm thấy rằng là bị sợ, hoặc là có cái ấn tượng không tốt về những cái món kiểu như thế này. Và trẻ con nó rất là nhạy với những cái cảm giác, cho nên nếu như trong những cái lần đầu, hoặc trong một cái lần đầu mà con thử một cái món nào đó mà con có một cái cảm giác gọi là không an toàn, thì lần sau á
con ít chịu lựa chọn cái món đó hơn, mà con sẽ lựa chọn cái món mà con cảm thấy an toàn hơn. Còn ngược lại với cái trường hợp đó là tại sao có những cái món mới đưa cho con luôn nhưng con vẫn không có chịu ăn, đó là bởi vì các bạn, khi cái món đó mới thì con sẽ cảm thấy rằng con chưa hiểu về món đó, và con chưa hiểu về món đó thì có nghĩa rằng là cái món đó con cảm thấy nó chưa đủ an toàn với con. Khi mà mình nhận ra được cái điều này rồi thì mình không có còn nghĩ đó là con mình hay ăn cái món kia là bởi vì con mình thích cái món kia, hay là cái món mà con mình không ăn là tại vì con mình không thích, mà bởi vì chỉ đơn giản đó là cái món mà con hay ăn là tại vì con cảm thấy nó đủ an toàn để con ăn, con cảm thấy con hiểu nó nhất để con ăn. Nhưng mà với những món con chưa ăn được á, thì không phải là con không thích món đó, có thể chỉ đơn giản đó là bởi vì con cảm thấy không đủ an toàn để con ăn cái món đó mà thôi. Tuy nhiên mình hiểu rằng là cái điều này nó không đúng với 100% tất cả các bé, bởi vì sẽ có những bé đó là đụng cái gì cũng đưa vô miệng, nhưng cũng có một số những bé khác thì lại rất cẩn trọng. Và đặc biệt với những bé mà ít ăn được đa dạng hơn á, thì các con sẽ có xu hướng nằm ở cái top thứ hai, có nghĩa là cái top rất cẩn trọng khi đưa một cái món ăn gì đó lên trên miệng của mình, đặc biệt đó là khi nói về đồ ăn luôn đó các bạn. Và chính từ cái sự phòng thủ này á, nó sẽ dễ dàng đưa hai mẹ con đến một cái vòng lặp mà có thể đó là chúng ta rất là khó để nhận ra các bạn. Mình tin rằng các bạn sẽ thấy rất là quen thuộc với cái vòng lặp này, đó là khi mẹ đưa một cái món ăn mới lên, con sợ con không muốn ăn, con từ chối, mẹ lại sợ con đói cho nên mẹ lại tiếp tục dọn những cái món quen ra, và cái bữa ăn nó được kết thúc yên ổn. Và lần sau con lại tiếp tục chờ cái món ăn quen, và cái món ăn quen này nó sẽ trở thành một cái con đường dễ nhất để mẹ và con thoát khỏi một cái bữa ăn căng thẳng. Và nếu như cái điều này nó lặp đi lặp lại đủ lâu thì cái thực đơn ăn của con nó không có được mở rộng hơn, mà ngược lại nó càng ngày nó càng bị thu hẹp đi. Đối với những bé dưới 3 tuổi thì mình biết rằng biến ăn sinh lý và có rất là nhiều những cái lý do khác, như là giờ ăn, giấc ngủ hay là tâm trạng các thứ làm cho các con khó có thể chịu ăn đa dạng trong tất cả những cái bữa ăn. Nhưng mà những cái tình huống này nó chỉ xảy ra trong một thời gian rất ngắn thôi các bạn. Còn nếu như cái điều này nó xảy ra trong một cái khoảng thời gian dài, qua hàng tuần, qua hàng tháng, thì mình tin rằng đó là một cái vấn đề mà các bạn cần phải đặt câu hỏi. Bởi vì khi cái điều này nó diễn ra trong một cái thời gian đủ lâu, nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe về mặt thể chất và tinh thần của con. Bởi vì về mặt thể chất thì con không đủ dinh dưỡng để có thể phát triển toàn diện ở tất cả những cơ quan trên cơ thể, và nó có thể dẫn đến việc đó là cái hệ vi sinh trong đường ruột của con nó không khỏe mạnh, thì nó sinh ra việc hệ miễn dịch yếu, đi kèm sau đó là rất nhiều những căn bệnh khác, như là những căn bệnh thông thường cho đến những căn bệnh viêm da, viêm cơ địa và rất nhiều những bệnh khác nếu như các bạn có tìm hiểu. Và mặt khác nữa thì đường ruột chính là bộ não thứ hai của con người, thông qua cái trục đó là ruột và não như các bạn đã từng biết rồi. Cho nên đó là khoa học cũng đã có những cái chứng minh rằng đó là có những cái mối liên hệ giữa hệ vi sinh đường ruột với tâm trạng, với khả năng kiểm soát cảm xúc, với những cái vấn đề liên quan về trầm cảm. Và thật ra đó là nếu như muốn đưa vào những yếu tố khoa học, những hoạt chất này kia thì mình cũng có thể đưa một cách dễ dàng cho các bạn. Nhưng ở đây thì mình muốn đưa vào cái trải nghiệm thực tế của mình hơn, đó là đối với bản thân người lớn của mình, riêng cá nhân của mình á, thì mình có một thói quen và mình có một sở thích với những cái loại tinh bột trắng, đặc biệt đó là bánh mì. Mình có thể ăn sáng 7 ngày liên tục bằng bánh mì, hoặc là bằng những cái như là xôi mặn chẳng hạn, thì mình vẫn ăn được bình thường các bạn. Nhưng mà khi mình ăn những món đó xong á, thì sau cái bữa ăn đó, có nghĩa là trong một cái nửa ngày đầu á, mình sẽ cảm thấy rất là bồn chồn, rất là nóng, mình cảm thấy tâm trạng mình rất là cáu gắt và mình rất là khó tập trung. Nhưng mà chỉ cần đó là mình thay đổi cái chế độ ăn trong riêng một cái bữa ăn đó thôi, đó là bữa sáng ngày nào mà mình cần tập trung năng lượng nhiều hơn thì mình có thể chuyển sang ăn những cái loại bánh mì nguyên cám hoặc là những cái thực phẩm mà nó tốt cho sức khỏe hơn á, thì tự nhiên tâm trạng mình đỡ hơn hẳn, mình đỡ cáu gắt hơn và mình cũng cảm thấy đó là mình tỉnh táo hơn rất là nhiều. Còn ở về phía của con mình á, thì trước đây như mình kể với các bạn là con mình có vấn đề về viêm da cơ địa, về chàm da. Và khi mà con ăn một số những cái thực phẩm như là bò, như gà, như tôm thì nó lại càng xuất hiện nhiều hơn. Mình cũng nghe rất là nhiều bạn nói là có thể là con mình bị dị ứng đạm sữa bò, hoặc là dị ứng đạm sữa bò nó có thể làm cho con gặp những cái vấn đề đó. Nhưng mà thật ra thì cái riêng trường hợp của con mình thì không phải là con bị dị ứng đạm sữa bò thông thường các bạn, mà có nghĩa là cái hệ vi sinh đường ruột của con nó chưa quen với cái đó,
và nó làm cho con là khi mà có những cái đó vô á, nó không xử lý được thì nó sinh ra những cái chàm da. Thành ra đó là sau khi mà mình đã thay đổi cái chế độ ăn, mình cắt giảm rất là nhiều cái tinh bột trắng cho con so với thông thường. Và thứ hai đó là mình cố gắng tìm cách cho con ăn đa dạng những cái món ăn để có thể giúp cho cái hệ vi sinh đường ruột của con á, nó khỏe mạnh hơn, thì cái hệ miễn dịch nó cũng tốt hơn là một phần. Thứ hai đó là con không còn xuất hiện những cái vấn đề về viêm da hay chàm da, mà trong những cái quyển sách mình từng đọc người ta cũng từng đề cập đến cái cách đó là làm cho cái hệ vi sinh đường ruột khỏe lên thì con sẽ tự nhiên hết cái vấn đề này các bạn. Mà cái điều quan trọng hơn nữa đó là bên cạnh đó thì những cái món ăn từng làm cho con dị ứng và phát sinh chàm da như trước đây á, thì bây giờ con mình hoàn toàn có thể ăn được và ăn một lượng rất là nhiều. Và mình nghĩ đó là bởi vì khi mà con ăn vào con cảm thấy dễ chịu rồi á, con không bị dị ứng với cái đó nữa thì tự nhiên là con chịu tiếp nhận cái món ăn đó nó dễ dàng hơn. Cho nên đó là đối với những ba mẹ nào mà có con, hoặc là với những bạn nào thực sự quan tâm về sức khỏe bản thân của mình á, thì mình nghĩ rằng các bạn có thể tìm hiểu với những quyển như là hệ vi sinh trên cơ thể của bé nếu như mà các bạn quan tâm về những cái chăm sóc con, hoặc là cũng có thể là quyển Ruột ơi là ruột mà mình từng đọc trong thời gian gần đây này, thì nó cũng sẽ giải mã rất nhiều cho các bạn về những cái vấn đề của con, từ việc sinh mổ nè cho đến những cái vấn đề về viêm da giống con mình và ti tỉ những vấn đề khác. Thậm chí đó là có những vấn đề liên quan đến sức khỏe của người lớn mình mà mình nghĩ là hơn 80% người lớn hiện đại bây giờ chúng ta gặp phải rất nhiều cái vấn đề ở trong này, từ tâm trạng cho đến sức khỏe cho đến một số những cái căn bệnh mà có thể khi mình chưa biết mình nghĩ rằng nó rất là kinh khủng, nhưng thật ra là chỉ cần các bạn xây dựng được cái hệ miễn dịch trong cái đường ruột của mình khỏe hơn thì tự nhiên những cái vấn đề này nó lại càng thuyên giảm đi rất là nhiều. Hoặc cũng có thể đó là các bạn tìm cái quyển sách Não ruột và vi khuẩn này, thì mình cũng thấy nó rất là hay, nhưng mà cái quyển này và quyển trước mình giới thiệu cho các bạn á, thì nó sẽ liên quan đến em bé nhiều hơn nha. Cho nên mình nghĩ rằng cái việc mà con không ăn được đa dạng món ăn, hoặc là con ăn được quá ít những cái loại thực phẩm á, thì mình nghĩ rằng nó không nên kéo dài. Và khi nó kéo dài thì chúng ta phải tìm cách giải quyết cái vấn đề đó. Tuy nhiên đó là với một em bé mà chưa ăn được đa dạng á, thực sự để giúp cho con từ ăn chưa đa dạng lên ăn đa dạng á, là một cái điều vô cùng khó. Và mình hiểu rất là rõ cái điều này. Vậy thì đâu là cái giải pháp cho cái này thì mình sẽ chia sẻ tiếp cho các bạn ở cái phần sau đây nha. Cái giải pháp ở đây đó là mình ví dụ cho các bạn, đây là cái món mà con mình trước đây hay ăn, ví dụ như là cơm trắng đi ha. Còn bên này là những món mà mình muốn cho con mình ăn đa dạng hơn. Thì nếu như mình xem đây là hai cái điểm của cây cầu á, thì mình không thể nào mình kêu con mình nhảy từ bên này sang bên này được. Mà cái cách thì mình sẽ là cho con từng bước xây những cái gạch nhỏ trên này để cho con có thể bước sang đây. Cho nên đó là lý do mà tại sao bình thường con chỉ ăn cơm không, mà tự nhiên một ngày nọ mình muốn cho con ăn đa dạng hơn, mình nấu thịt kho, mình nấu đủ thứ, mình bỏ trong này, mình kêu con ăn, thì chắc chắn đó là trên 80% là các bé sẽ từ chối. Cho nên thành ra đó là cái cách của mình á, thì mình sẽ xây những viên gạch rất nhỏ trong cái giai đoạn lúc ban đầu. Những cái viên gạch rất nhỏ ở đây có nghĩa là ví dụ như mình muốn cho con ăn đa dạng bằng cách là mình muốn cho con có thể ăn thêm thịt heo đi, thì mình sẽ chọn cách đó là nấu cái nước hầm xương lên, rồi mình sẽ lấy một ít nước hầm xương đó mình dùng làm cái nước nấu cơm cho con. Thì khi con ăn cái lên cái thành phẩm thì vẫn là cơm bình thường thôi, vẫn là cơm trắng thôi, nhưng mà trong đó nó có những cái axit amin, nó đã có những cái dưỡng chất từ thịt sườn, từ cái nước hầm, từ rau củ mình nấu chung với cái nước hầm đó. Thì từ từ cái hệ vi sinh trong cái đường ruột con nó quen á, thì mình sẽ tăng lên một chút, mình sẽ cho con ăn cơm trắng với cái nước canh luôn, chứ không có dùng cái nước đó để mình đi nấu chung với cơm nữa. Rồi sau khi mà con bắt đầu quen rồi á, thì mình sẽ bắt đầu là mình cho con ăn chung với một chút thịt hầm đó. Nhưng mà trong những lúc đầu mình chỉ cho con ăn những cái lượng rất là ít thôi các bạn. Bởi vì đó là nếu như cho con ăn nhiều những lúc đó thì tự nhiên nó sẽ phản tác dụng là con sẽ rất là sợ. Bởi vì là bình thường con không có phải nhai nhiều, nhưng khi có thịt đó thì nó sẽ dễ bị dính răng, dễ nhai nhiều, thì tự nhiên là con sẽ dễ từ chối, dẫn đến việc đó là con không cảm thấy an toàn với món đó. Ăn món đó làm cho con có cảm giác đó là rất mệt, thì lần sau con sẽ không chịu ăn. Cái cách mình xây viên gạch cho tôm thì nó sẽ khác các bạn, bởi vì là mình phải dựa vào cái sở thích và cái vị thích của con mình lúc đó để mình lựa cái món nó phù hợp và cái số lượng phù hợp để cho con mình ăn. Mình ví dụ như là con các bạn sẽ dễ chọn hoặc dễ có xu hướng thích những cái món mà các bạn ghi ra cái danh sách rồi đó. Các bạn thấy là con thích những cái món mà nó hơi ngọt một chút, thì mình sẽ làm cái món tôm rim cho con, tôm rim nước dừa chẳng hạn. Nhưng mà mình sẽ lựa chọn những cái tôm rất là nhỏ, rồi sau đó cho con ăn một lượng rất là nhỏ. Con thấy ngon rồi con xin thêm, thì mình mới bắt đầu mình cho con ăn tăng dần cái lượng lên. Còn đối với cá thì với riêng mình
cảm thấy nó dễ dàng hơn một chút các bạn. Bởi vì cá đó thì mình thường hay không lựa chọn nấu canh cho con ăn lúc ban đầu, lâu lâu thôi, bởi vì trẻ con nó sẽ rất là nhạy về mùi. Mà thay vì đó thì mình sẽ kho cá cho con, kho cá với một chút dứa nè, hay là một cái vị gì đó mà nó ngọt ngọt hoặc là nó dịu dịu dễ ăn á, thì cho con ăn một lượng ít ít, rồi từ từ con sẽ thích hơn và con sẽ ăn được nhiều hơn. Thật ra là các bạn chỉ khó trong khoảng 3 đến 4 món đầu tiên mà các bạn cho con ăn thêm thôi. Còn sau khi đã vượt qua 3-4 món đó rồi á, thì cái đà tăng lên nó rất là nhanh các bạn. Chỉ có một số những cái món khác thì nó đặc biệt nó lại khó hơn một chút nữa. Ví dụ như là một số loại rau, ví dụ như cải thìa thì con nó sẽ dễ ăn nè, nhưng mà một số những loại cải khác á, thì các bạn sẽ cần mất thời gian hơn. Tuy nhiên đó là khi mà các bạn cho em bé ăn á, hoặc là thực hiện theo cách của mình á, thì thật ra là nó không thể nào quá nhanh được. Bởi vì lý do đó là để cho con có thể chịu ăn một cái món nào đó, nó phải trải qua một cái quy trình mà thông thường là ít nhất nó phải có 9 bước lần các bạn. Bao gồm là nhìn, rồi sau đó để gần, rồi đến chạm, rồi đến ngửi, rồi đến cầm lên, rồi đến lúc đó là nếm thử một chút, rồi có thể là cắn, nhai và nuốt. Hoặc cũng có thể đó là những cái bước trong này nó lặp đi lặp lại nhiều lần rồi con mới thành thục, con mới chịu quen cái món đó. Và mình từng nhớ là mình từng gặp ở đâu đó là một đứa trẻ nó có thể cần từ 15 cho đến 20 lần tiếp xúc không áp lực trước khi mà con có thể thực sự chấp nhận một cái món ăn mới nào đó các bạn. Cho nên đó là lúc mà giai đoạn ban đầu của các bạn đừng có quá quan tâm về cái việc con các bạn đang nuốt được bao nhiêu khi các bạn thực hiện cái cách này. Ban đầu nó sẽ hơi chậm một chút đó, nhưng mà chỉ cần đó là con chịu chấp nhận đó là có cái món đó xuất hiện thôi, là cái xác suất thành công của các bạn nó sẽ rất là cao nếu như các bạn kiên nhẫn một thời gian chút xíu nữa thôi à. Và khi mà con đã ăn được nhiều món rồi thì mình thấy trẻ con với người lớn rất là giống nhau các bạn. Có nghĩa là có những món bạn phải chấp nhận là con nó không thích ăn bằng những món khác, con nó vẫn sẽ chịu ăn nhưng nó sẽ ăn ít hơn, thì đó là điều rất là bình thường. Bởi vì là bản thân mình cũng sẽ có những món mình ít có thích ăn hơn những món khác, hoặc thậm chí mình không chịu ăn luôn. Thì con nít nó cũng sẽ như vậy, chỉ có là nó đừng quá ít cái số lượng món ăn, hoặc là con đừng quá kiêng khem nhiều cái món bổ dưỡng quá. Ví dụ như là những cái loại đạm mà con không ăn đạm nào hết thì thật sự đó là một cái vấn đề. Hoặc những cái loại rau củ con cũng không ăn rau củ nào hết, hoặc chỉ ăn 1-2 loại thôi, thì đó cũng là cái vấn đề các bạn. Cho nên đó là khi mà con đã ăn đa dạng rồi thì đối với ba mẹ đó, chúng ta là người quyết định cho con ăn khi nào, cho con ăn cái gì, cho con ăn ở đâu. Nhưng mà con á thì sẽ là người quyết định là con có ăn hay không và con sẽ ăn bao nhiêu. Đối với người lớn của tụi mình á, chỉ có 2 trạng thái thôi, đó là ăn không ăn. Hoặc cũng có thể đó là mình nghĩ là mình cần ăn món này tại vì món này nó nhiều chất dinh dưỡng, nó bổ dưỡng, nó này nọ kia, nó ngon chẳng hạn. Nhưng mà nếu như mình dùng cái lý thuyết này hay là cái lý luận này để mình khuyên một cái đứa trẻ nó nên ăn cái món đó, thì có thể xác suất rất là cao là đương nhiên là con sẽ từ chối. Bởi vì là đó không phải là những điều mà con đang cảm thấy cần, và con cũng chưa đủ nhận thức để con biết rằng là cơ thể con đang cần những cái đó các bạn. Cho nên là nếu như chúng ta nhìn được ở dưới góc nhìn của một đứa trẻ đó, và nấu theo được dưới một cái góc nhìn của một đứa trẻ theo cái điều mà con cảm nhận và con mong muốn á, thì mình tin rằng đó là chỉ sau 1 tháng cho đến 1,5 tháng thôi thì các bạn sẽ thấy được cái sự thay đổi rất là rõ rệt. Và mình hy vọng rằng là nếu như bạn nào đã áp dụng cái cách này, hoặc là các bạn có những cách khác, thì nhớ comment cho mình và mọi người cùng biết nha. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của tuần này, và hẹn gặp lại các bạn vào video của tuần sau. Chào các bạn.